Garden by the Bay. Garden by the Bay là một công viên thiên nhiên trải dài trên diện tích 101 ha của mảnh đất khai quang ở trung tâm Singapore, cạnh bến Marina Reservoir. Công viên bao gồm 3 khu vực ven sông: Vịnh Nam Garden, Vịnh Đông Garden và vườn Bay Central. Vườn lớn nhất là vườn Bay Nam với diện tích 54 ha là 130 mẫu. Garden by the Bay là một phần trong chiến lược của chính phủ Singapore nhằm biến Singapore từ thành phố Garden thành phố trong vườn. Mục tiêu đã nêu là nâng cao chất lượng cuộc sống bằng cách tăng cường cây xanh và hệ thống thực vật trong thành phố. Lần đầu tiên được Thủ tướng Chính phủ Lee Hsien Loong công bố tại cuộc meeting ngày Quốc khánh năm 2005. Garden by the Bay được dự định là không gian giải trí ngoài trời hàng đầu của Singapore và biểu tượng quốc gia. Trong năm 2006, một cuộc thi quốc tế về thiết kế của công viên đã được tổ chức, thu hút hơn 70 mục gửi bởi 170 công ty từ 24 quốc gia. 2 công ty Anh, Rand Associates và Dominic White đã được trao hợp đồng cho Bay South và Bay East Garden. Bên cạnh các nhà thiết kế hàng đầu Rand Associates, họ đã được hỗ trợ bởi một số công ty Singapore. Công viên này khá phổ biến với 6.4 triệu du khách vào năm 2014 và nó đã có 20 triệu lượt truy cập vào tháng 11 năm 2015. Garden by the Bay là một tổ chức độc lập chịu trách nhiệm phát triển và quản lý trong những khu vườn quan trọng nhất của châu Á. Vườn được lãnh đạo bởi một đội ngũ chuyên gia đa ngành đã tham gia vào việc làm xanh Singapore và đã làm việc cùng với các chuyên gia quốc tế và địa phương để phát triển vườn. Garden by the Bay có một đội ngũ các nhà thiết kế cảnh quan có tay nghề cao, các nhà làm vườn, các nhà arborist, các kỹ sư nhà máy, các chuyên gia quản lý sân vườn và sân cỏ, cũng như các nhà nghiên cứu về cây trồng và các chuyên gia giống hoa phong lan. Những người đã tận dụng được mạng lưới các nguồn thực vật toàn cầu được trồng trong suốt ngày phát triển để liên tục giám mục và phát triển vườn. Vườn của vườn quốc gia và sự thu hút của các nhà vườn hàng đầu cho du khách trong nước và quốc tế. Garden by the Bay là một sự trưng bày về nghệ thuật trồng trọt và làm vườn, giới thiệu vương quốc thực vật theo một cách hoàn toàn mới, giải trí trong khi giáo dục du khách với thực vật hiếm khi nhìn thấy ở phần này của thế giới, từ các loài trong khí hậu mát, ôn đới đến rừng nhiệt đới và môi trường sống. Cái ấy cái vậy cái quả ra nó không, nhưng mà hai cha mình tại vì có người đi theo để học cho nên không còn ra xong mà hả? đang cười mà, có cười sao hả? Lên đi. Gold-hued foliage. This is Singapore's latest horticultural wonder. Began with an international design competition in 2006. Mountainside. They are covered in mist every 2 hours, replicating the cool, moist climate of tropical high elevation areas on the man-made mountain.
Approaching on your right is the Sun Pavilion. It houses a rich collection of cacti, the most recognizable plant family in the desert. Families. Diện tích đất tương đối lớn để tạo ra vườn cây, ra là vườn cây mà sinh thái. Đây là chúng ta đang đi bên đất sinh thái, vườn cây gồm 50 hectare, 50,2 hectare. You are now entering the waterfront walk, which connects Bay South to Bay East via Marina Barrage behind you. Across Marina Reservoir, you will see Bay East, the second of 3 gardens of Gardens by the Bay. Bay East is open 24 hours daily, offering a superb view of the city skyline along its waterfront promenade. Marvels of architecture, their design is dictated by light. Look into the conservatories and you will see no pillars inside, as these cast shadows which limit plant growth. To your left, the Flower Dome features plants from the 5 continents of the world, bringing you into the cool, dry climate of the Mediterranean and semi-arid subtropical regions. Bay South is filled with gastronomic delights. There are 9 F&B outlets throughout the gardens. One fine dining option is Poland to your left, serving Mediterranean-influenced cuisine in a garden setting. Cọ trắng. Cọ ăn giống như là cọ để là Đây bạch cọ. Nó giống như là cái cánh nó giống như cái cọ. Left into the distance ahead, and you will notice another 3 super trees. Can you see a spout on top of one of them? We will visit more of them at the super tree grove later on our tour. Catch a glimpse of the Dragonfly Lake on the right. There is a 440-meter boardwalk beside to stroll or jog along. Improve the lake's water quality by absorbing excess nitrogen and phosphorus. Ở đây đi đâu? Hay gần gần cái tích này phải không? You are now entering the Heritage Gardens. This is eternal life for Hindus. Plants and especially trees have huge cultural and religious significance. Welcomes you into the Chinese garden. This is called a moon gate, a feature found in traditional Chinese gardens, and represents a full moon. For the Chinese, a garden is a reproduction of the natural environment. That's why features like ponds and boulders are common in classical Chinese gardens. A rock represents a mountain, and water stands for rivers and waterfalls. You are entering the Malay Garden, a third of the Heritage Gardens. The timber structure coming up on the right is an example of a traditional village residence known as a kampong house. There are many food plants here used by the Malays, such as lemongrass and the breadfruit tree on your right. Check out the mighty super trees on your left. You'll see the 22-meter-high OCBC Skyway suspended from the taller super trees. This aerial walkway offers a panoramic view of Bay South and the surrounding Marina Bay area. Vertical gardens of epiphytes and flowering climbers adorn the trunks of the super trees. To the right are the Brazilian rubber tree and the African oil palm. You are now leaving the Heritage Gardens, one of the 2 themed gardens at Bay South. We hope you've enjoyed learning about Singapore's culture and heritage through the plants you have just seen. You are approaching a stupendous white baby sculpture called Planet by British artist Mark Quinn. The sculpture's surroundings reflect the white theme of the colonial garden. It is significant of the many sculptures around the gardens, which include water buffaloes, horses, and dragonflies. Một tay trống không mà. Đâu có cỡ đâu, cái trống đó. Trống tay. Nhẹ, chắc là nhẹ. Cái nhận xét đầu tiên là chắc đúng bộ. Quay cái đặc điểm. Trống thôi ta đỡ được hết. Gọi là cái nhẹ, nó làm sốt. Có cái đập. Còn đi
dense forest towering in front of you. This is the Super Tree Grove, one of the distinctive icons of Bay South. Every super tree is a vertical garden rising from 25 to 50 meters high. These trees draw inspiration from the dominant trees of our rainforests that cannot grow to such heights in our urban environment. The tallest super tree is as high as a 16-story building. These green giants perform the functions of real trees, such as absorbing heat and harnessing solar energy via solar panels atop their canopies. This energy is sufficient to light up the trees at night. Look up to the left. The tallest super tree at 50 meters high houses the Indochine Bistro at the top. That guarantees the best treetop view, with the backdrop of beautiful gardens and surrounding marina area. The Super Tree dining area to the right also serves various local and international delicacies. Topiary sculptures require constant pruning to maintain their form. These sculptures are made out of the curtain fig. The animals showcased here are closely linked to the flowering, fruiting, and dispersal of the fig. At the Secret Life of Trees Garden, learn all about trees and their wondrous forms. On your left and right, the leaves of the snowflake trees resemble the lattice structure of a snowflake. Baobabs, which you can see in the flower dome later, are nicknamed overturned trees because their branches look like roots growing into the air.